mình đang có mặt ở Vũng Tàu kìa. Mọi người biết, chắc chắn mọi người biết chuyện gì đang xảy ra đúng không? Chắc chắn rồi. Ăn bánh khọt xong giờ đi tìm chỗ nằm cho nó mát mẻ một chút, cắt tóc, lái tay. Không biết ở đây có nữ không nữa, nghi quá, chắc là tình nam giống như 30 sai quá. Ở đây là tiệm mà dịch vụ tóc nam Vigoen. Thấy giá cũng hợp lý ha, cắt tóc 50.000, cạo mặt 20.000, quải tay 30.000. Rồi như vậy là mình tổng cộng nếu mình làm tất cả mọi thứ không có lột mụn, không có gội đầu, cho 100.000 thôi. Massage mặt 30.000. Ủa anh em có vô không? Mấy anh em tài xế vô luôn đi. Vô làm chút đó vui. Rồi ai làm gì mình đấy nha. Không lấy tay. Anh Sơn đã vô trước rồi. Anh làm gì? Hớt tóc. Nhuộm tóc hả? Ồ, hơi cạo luôn đi. À, bóng già cũng điệu ghê ha. Đây hả? Anh cầm lấy tay. Cầm lấy tay. Anh lấy tay với lại lát anh tóc sau. Rồi lấy tay trước. Lấy tay với lại mắt sau. Cái gì bảo lưu ngoáy tay khách gửi là sao? Là tức ở đây này hay nè. Hey quý vị các bạn, đây là bảo lưu ngoáy tay khách gửi. Đây tất cả mọi có rất nhiều cái hộp nhiều màu sắc. Ồ rất là hay nha. Có tên vô. Ở đây mình thấy chắc cũng có khả năng là hơn 100 cái hộp á. Biết đó là gì không? Đây là cái bộ đồ ngoái tay đó, đúng không cưng? Yeah. Bộ khách gửi để tránh bị sạc chung, tránh bị hay quá, rất vệ sinh. Đây là số 260 đường Trương Công Định, đúng không cưng? 260 Trương Công Định Việt Nam. Cắt tóc Biren chứ không phải Biren. Cả nhà thấy mình hôm nay mặc áo này đẹp không? Áo mua tại Boracay Philippines đấy. Sao rác quá ta. Chưa vượng hết tóc. Chưa vượng hết tóc. Ồ, anh vượng hết tóc luôn hả? Tụi mai con xử cảnh nó được. Chưa vượng official này hết tóc. Có nhuộm đen chưa vượng. Không, mình để gắt gâm rồi. Không gắt gâm rồi. 1
là để có muối tiêu là hai dâm đó. Phun lại mẹ đi. Tiệm mình rất là lớn và rất là sạch sẽ, chỉ có điều là nữ hơi ít. Tôi nó tóc đây con. Dạ. Có đầu kem bơm lắm rồi. Sơn rồi rồi, sơn ớt sâu với vậy, cắt sát dữ vậy, ngon, giống như lính Mỹ. Chú Sơn cắt sát vậy chú Sơn. Hả? Chú Sơn cắt tóc sát. Khá quá hả? Có chú Sơn á, sát quá cạo luôn. Quá nhiều cũng hết rồi. Không có nhiều. Giờ có ai hết đâu. Dạ anh Huy nữa. Mấy anh tài xế bây giờ. Nè, bên đây anh Hoa Nhi cũng hết luôn. Cho đậu tốt lại á. Em thấy để vậy được rồi đó. Đẩy nửa bên thôi, nửa bên để dài nè. Ờ. Tin chắc là cái chỗ này là ngoái tay rất là giỏi. Là vì mình thấy để mớ cả trăm cái hộp, tức là chứng tỏ đây là đáy tay. Đoán lát thử có sao mặt không? Đây là mắt ăn mắt sao mặt sao mặt ăn luôn. Cạo râu xong cạo mặt, mặt thì là quái tai đúng không? Thì cái này có
tuần ta đi làm, mình lo đầu tuần đi chơi. Van sạch lắm không? Bụi nhiều á. Thấy nổi không Cương? Thấy nổi không Cương? Dạ. Thấy được. Dạ thấy được. Đứa nào đi đó để ngoài đi luôn. Rồi đang đi đó. Nó phần này hết rồi. Không.
Giờ là đi Tết. Không có Có không chị? thôi gấp được cái miếng đó ra. Ồ, bản nhạc này về dính bản quyền nữa. Dạ. Bản nhạc phải nhỏ xíu. Anh em Chân xin nhỏ nhẹ. Rồi, cảm ơn. Nghe nó rụt rột á, nhưng nó đang đụng á đúng không? Mà bây giờ gấp chưa ra. Rồi, cái đấy nằm trên màn nhĩ luôn. Cục nhỏ à. Đó, nó nằm trên màn nhĩ. Nghe nè. Nghe rất tóc rồi. Ôi mình nhà chưa? Màn nhĩ khó lấy. Để lát nữa coi lại lâu không anh trở qua chưa? Thôi vậy
Lâu đây không bác? Ăn cơm hả? Ăn cơm cà phê. Có đi cà phê không? Không, ở đây đang đặt rồi. Đang nhớ là có gì cũng chết. Tí nó đi cà phê. Rồi tí vào ngủ thôi. Bên này lên đầu đây rồi. Ok. Hết rồi. Nè. Cái dây sao rồi? Sao rồi đấy không? Bây giờ có những lục mà. Bạn sẽ là một lần nữa đọc nó họ bấm không được. Bây giờ cho mình được không? Tặng cho anh đi có cá, tặng ra cá. Đã tạm biệt cái gì các bạn không? Buồn ngủ. Lại em ngủ. Ở đây số 260 đường Trương Công Định, tiệm tóc hớt tóc, tiệm tóc Biren. Biren nó giống như với Hàn Quốc nhưng mà Biren chứ không phải Biren.